Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái cách mà mình làm bánh bò nướng nè. Có độ xốp, mềm và đặc biệt bánh để nguội mình vẫn mềm ngon luôn á. Không có bị cứng nè ha. Bên trong rất là xốp luôn á. Thì công thức này mình không có dùng trứng theo cái kiểu truyền thống luôn. Bánh nó có thể nướng hoặc là mình hấp đều ngon luôn. Thì mình làm cái công thức này là bánh nướng bằng chảo. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh bò ngon cho cả gia đình thưởng thức nha, rất là dễ luôn. Đầu tiên mình chuẩn bị bột, mình dùng ở đây là 200g bột gạo nha, bột gạo lọc thì các bạn có loại nào mình dùng loại đó cũng được. 100g bột mì hay là bột mì đa dụng đều được, là 300g hai loại nè. Đây là hai loại bột mình dùng, bột mì đa dụng và bột gạo lọc loại làm bánh bò nè. Nửa chén đường cát là 150g. Bên đây thì mình có khoảng 2 muỗng cà phê lương men khô, chút xíu muối cho cái bánh nó đậm đà hơn. Một cái gói sữa tươi 220ml nha, có đường hoặc là không đường đều được. Bên đây là 250ml nước ấm nhẹ nhẹ thôi, mình sờ vào mình thấy nó ấm nhẹ nhẹ vậy đó. Rồi bây giờ sẽ cho men vô nè. Mỗi một muỗng cà phê vừa vậy là khoảng 3g ha. Mình dùng ở đây 2 muỗng lương thôi, 5g men. Mình cho khoảng muỗng đường trước đi. Rồi cái nước này các bạn nhớ mình sờ vào mình thấy nó ấm nhẹ nhẹ nha, khoảng 30 độ thôi là men nó hoạt động tốt. Mình sẽ kích hoạt phần men này trước với nước ấm ấm. Các bạn để chút xíu để cho men nó nổi lên trên mặt, thì khoảng từ 5 đến 10 phút. Khi mà mình thấy bắt đầu nó nổi nhiều bọt lên trên mặt vậy nè, là men nó đã còn hoạt động thì mình làm luôn nha. Sẽ cho hết bột vô nè, bột gạo, bột mì đa dụng. Rồi bây giờ mình dùng tay mình nhồi đều lên cho nó đều bột. Cái men này không có cần kích hoạt, nhưng mà mình muốn làm vậy cho các bạn xem kỹ hơn. Tại vì nhiều khi men các bạn để lâu quá nó không có hoạt động nữa, thì khi mà mình trộn vào trong bột mình ủ hoài bột nó không có nở thì cũng bỏ thau bột uổng. Nên là mình kích hoạt trước, men nó nổi lên trên mặt thì mình hãy pha bột. Nếu mà nó không nổi thì mình bỏ cái phần men đó đi, để thôi mình bỏ nguyên thau bột thì nó cũng uổng ha. Nhồi đều lên, bột nó sẽ hơi khô một chút, tại vì cái lượng nước mình cho vào nó ít mình còn dùng sữa tươi nữa đó. Bây giờ thì các bạn thấy bắt đầu khối bột của mình nó quyện thành khối vậy nè, nó mịn màng là được rồi, không có cần phải nhồi lâu quá đâu. Tiếp theo các bạn sẽ cho cái sữa tươi vô ha. Mình thấy bột của mình nó dẻo mịn và nó không còn bóng cục nữa, thì mình hãy cho sữa tươi vô để cho nó dễ đều hơn. Cho hết gói 220. Rồi mình cho tiếp cái phần đường còn lại vô nè. Đường thì mình cho vô sau hay là vô lượt gì cũng được ha. Rồi muối cho vô sau thì mình nhồi cái phần bột của mình nó sẽ được đều hơn, đường nó tan ra. Mình không có cần phải nấu nước đường. Thấy cái công thức này mình đã áp dụng thành công, cái bánh ra rất là mềm xốp và ngon luôn, khỏi cần phải nấu nước đường, cho nên là làm trực tiếp luôn. Cũng nhồi thật là đều lên để cho khối bột của mình nó tan ra và nó mịn. Bây giờ mình sẽ lọc nó lại. Lọc lại cho nó mịn hơn tại vì nó còn hơi lợn cợn nè ha. Mình trộn cho nó thật là kỹ vậy nè. Chút nữa cái bánh bò của mình nó vừa mịn mà cái bột nó cũng dễ tan hơn nữa. Lấy hết phần bột luôn, không có bỏ. Đây cái bột của mình nó vậy nè, nó lỏng lỏng chứ nó không quá đặc nha. Bây giờ sẽ đậy kín lại. Thì mình sẽ ủ 1 tiếng đồng hồ cho đến 1 tiếng rưỡi đồng hồ là được Quay trở lại thau bột, các bạn ủ đến khi nào mà mình thấy nó nở lên gấp đôi thì mình ủ ở đây khoảng 1 tiếng đồng hồ nó nở gấp đôi là được Rồi mình cho vào muỗng canh dầu ăn. Nếu mà trời có hơi mát quá thì các bạn ủ 1 tiếng rưỡi ha. Đến khi nào mà mình thấy thau bột nó nổi lên gấp đôi là được, tại vì không có chính xác cái thời gian đâu. Quay đều lên thì mình thấy nó xuất hiện nhiều cái bong bóng li ti vậy nè, là bánh nó xốp ngon Mình sẽ nướng bằng chảo thì quét sơn lớp dầu ăn, làm nóng chảo với lửa nhỏ vừa. Tiếp theo thì các bạn sẽ múc bột vô. Nếu mà thích cái bánh nó dày thì mình múc cái bột nó nhiều hơn.
Còn thích cái bánh mà nó mỏng mỏng á, thì các bạn múc bột ít rồi cái mình đậy lại. Trong thời gian nướng á, thì cũng nhớ xay và canh chừng chảo nha, không thôi nó khét. Mình nướng đến khi nào mà mình thấy cái lớp bột nó trong vậy nè. Mở nắp ra thì mình thấy nó trong veo luôn ha. Kiểm tra nè, thấy bột nó khô ráo. Bây giờ mình úp ngược nó lại thêm một mặt nữa. Tại vì đây là cái bánh dày, phải nướng hai mặt nó mới chín kỹ. Cho nó vàng thêm mặt nữa rồi cái mình lấy bánh ra. Được cái bánh đầu tiên rồi nè. Bánh bò nướng, chảo vừa ngon vừa dễ nữa. Tiếp theo mình sẽ làm tiếp nha. Bây giờ thì mình sẽ làm cái bánh mỏng. Cái bánh mỏng thì các bạn dùng cái bá vậy nè, mình xay xung quanh cái chảo một cái cho nó mỏng cái viền. Thì cái bánh mỏng nó nhanh chín lắm, chút xíu là nó chín nè. Đậy nắp lại. Quay trở lại thì mình thấy nó chín này ha. Mình làm hai cái loại chảo, một cái loại chảo tròn, một cái loại chảo dẹp nè. Lấy bánh ra, mềm xốp ngon và thơm lắm luôn á. Các bạn nướng lần lượt nha, cho đến hết cái phần bột. Rồi cái mình để ra vậy nè. Đây là cái ổ đầu tiên, mình nướng cái bánh dày. Còn những cái ổ nhỏ nhỏ này á, thì mình sẽ nướng cái bánh mỏng. Cái bột này thì bánh dày hay là bánh mỏng gì nó cũng xốp mềm ngon hết trơn á. Bánh mỏng á, thì mình nướng nó nhanh hơn. Chút xíu là nó chín nè. Còn cái bánh dày á, thì mình phải đậy nắp và mình nướng hai mặt bánh thì nó mới chín kỹ. Có 300g bột mà mình cho ra nhiều bánh lắm nè các bạn. Hấp dẫn quá ha. Cầm lên cái bánh nó mềm và nó nhẹ giống như là cái bông mút vậy. Công thức này thì mình thấy nướng hay là hấp gì cũng ngon hết trơn á. Ngọt nè ha, thơm béo nữa. Và ngoài cái sữa tươi, nếu mà các bạn thích béo nước cốt dừa thì mình thay sữa tươi bằng nước cốt dừa nha. Hoặc là mình thay nước lọc hoàn toàn bằng nước cốt dừa luôn. Thì cái bánh nó béo giống như cái vị ngày xưa vậy đó. Hôm nay thì mình làm với sữa tươi, nó sẽ thơm hơn chút. Nước cốt dừa thì các bạn cho thêm chút vani nha. Ngon mềm nè, xốp nè. Và mình để nguyên ngày bánh không có bị khô cứng thì bánh bò nó mới ngon. Và công thức này làm ăn hoặc là bán gì cũng thích hợp hết trơn. Các bạn nướng sẵn vậy nè, cái mình cho vào trong những cái bọc nhỏ nhỏ đó. Rồi cái bán. Không có cần phải vừa nướng vừa bán luôn ha. Mình nướng sẵn một lần cái đem ra bán luôn. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ kênh của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem video hoàn toàn miễn phí. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.